cái âm thanh, cái con chữ nào nó ra sao là nó nhảy vô đó à, chứ không phải gọi là mình cưỡng cầu, mình ép nó phải như vậy, đúng không? Thì nó mất cái sự tự nhiên, à, là cuối cùng học kỹ thuật mà làm cho cái giọng mình mất tự nhiên là coi như là nó gọi là một loại kỹ thuật, còn là kỹ thuật học chưa tới á các bạn. Hello, xin chào các bạn, mình là thầy Phong Hai Nốt đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một bài hát có tựa đề là đang hot nha, của nhạc sĩ Hước Kim Tiền. À, biết bài gì chưa? À, trình bày của bạn ca sĩ Hoàng Quyên. Đây, ca khúc Sài Gòn Đau Lòng Quá. Ok, mọi người cùng nhau hát chung nha. Rồi, bài này là bài tâm nữ mà nữ cao quá à, thì mình sẽ hát tâm của Hước Kim Tuyền là tâm son trưởng nha. Rồi, bây giờ mình sẽ để em piano thử nha, hát thử một đoạn nha, có đúng tông không nữa nào. Dạ. Rồi mình sẽ nói ra những cái điểm mà chúng ta cần phải hát bài này với những cái kỹ thuật rất rõ ràng luôn. Cầm tấm vé trên tay em bay đến nơi xa, Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu để trái tim em bình yên như ngày đầu tiên. Mình đã từng hứa bên nhau hết tháng năm dài, yêu đến khi ngừng hơi thở, đến khi ngừng mơ nắm chặt tay đi hết nhân thế này, chân trời hàng chân ta vô tận là chúng ta. Mình đã từng hứa qua hết bao thăng trầm, cho dấu mai này xa rời vẫn không hề đổi rời. Có ngờ đâu đã sớm vỡ tan tành, nhặt từng mảnh vỡ xếp vào vali. Rồi, ok. Đây là một bài hát khá hay ha. À, tình cảm dễ thương trẻ trung à, si tin. Rồi, để hát bài này á, các bạn phải hát cái giọng hơi nhẹ một chút xíu, hơi nhẹ để tình cảm, chứ không có hát gào hát to. À, cái bài này nó đòi hỏi cái giọng tình cảm, thì các bạn thấy đó, Hoàng Nguyên thành công với ca khúc này. À, ca sĩ nữ là bạn ấy đó hát cái giọng bay bay, giọng gió, giọng falsetto không à, nhưng mà mình nam thì hát giọng gió thì không nên, nên mà hát giọng nhẹ thì mình sẽ sử dụng kỹ thuật hát voice, mình hát ở cộng hưởng ở phần khoảng vang ở trên đầu là nhiều ha. Rồi mình thử lại cho các bạn từng câu nha. Mình đã từng hứa nha. Mình đã từng hứa là mình đã từng hứa, mình đã từng hứa, nó nhẹ nhàng như vậy thôi, không có giống như giọng nói của mình nha. Giọng nói của mình phải phải giảm lại chắc khoảng 50% 60% cái lực ha, giảm lại nữa. Mình đã từng hứa bên nhau hết tháng năm dài ha, hiểu không? Bên nhau hết, mình đã sử dụng cái khoảng vang bên trên đó. Mình đã từng hứa bên nhau hết tháng năm dài đó, cứ thế mà cứ vận dụng nó, hơi thở khoảng vang bên trên đầu. Yêu đến khi ngừng hơi thở, đến khi ngừng mơ đó, như vậy thôi. Nắm chặt tay đi hết đó, chuyển lên hát voi luôn nha. Đi hết, nắm chặt tay đi hết nhân thế này, chân trời hàng chân ta vô tận là chúng ta. Đó, tình cảm nhẹ nhàng, hát nhỏ nhỏ, giảm lực lại. Lực nói của mình là 100 thì mình giảm lại còn 50% thôi, nhẹ lại. Giống như là nói này thì mình nhẹ lại, nhẹ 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 nhẹ, ok.
Vô tình là chúng ta đó, nhưng mà hơi thở thì lúc nào cũng phải dồi dào chứ không thể thiếu nha. Rồi cứ càng yêu vô, cứ càng yêu cứ càng đau, cứ càng quên rồi lại muốn đi thân yêu đó, hơi hơi mũi đúng không? Tại tại vì mình đang sử dụng cái cộng hưởng phía phía bên từ đây lên trên nè, à, cộng hưởng nhiều lắm, hơi bằng thấy hơi thở nó cộng hưởng, vì vậy mà các bạn thấy hơi mũi thì đương nhiên rồi, khi mà sử dụng cái khoảng vang bên trên thì chắc chắn nó sẽ dính ở không mũi, gò má, đầu óc, sọ chán thì nó đầy đủ ha. Và từ từ nó quen, các bạn phải tập từng chữ như vậy đó. Lần nữa nè, cứ càng yêu cứ càng nồng, lọt nữa rồi sai câu độ, cứ càng yêu cứ cao lên nha, cứ càng đau cứ càng quên rồi lại muốn đi thân nhiều đó, một chút xíu cảm xúc vô cảm thấy lưu luyến. Một lần nữa nè, cứ càng yêu cứ cao lên nè, cứ càng đau, mà không có gồng, mình dùng 50% lực nói thôi nhưng mà dùng hơi nó nhiều ha. Ha, tiếp, cứ càng quên rồi lại muốn đi thân nhiều, Tokyo hay Seoul, nó lưu luyến, Tokyo hay Seoul, Paris hay New York đó, mình sử dụng giọng hát vôi đó, hát vôi một chút xíu thì nó ra giọng gió giống vậy đó. Hay New York, đi càng xa càng không thể quên. Điệp khúc nè, từ từ nha, bài điệp khúc này dễ đúng không? Hai vô nè, cầm tấm vé trên tay em bay đến nơi xa, Sài Gòn đau lòng quá. À, cái Sài Gòn đau lòng quá lại nha, tính học âm sai. Cầm tấm vé trên tay hay quá, cầm tấm vé trên tay em bay đến nơi xa, Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta, một chút lưu luyến một chút nức nở nhẹ nhàng, phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu, để trái tim em bình yên như ngày đầu tiên đó. Cái tông của mình đã đánh là cái tông sơn trưởng đó, các bạn thấy không, hát mình hát nhẹ nhàng, sau khi mình hát nhẹ nhàng kết hợp với hơi thở có một cái khoảng vang ở trên cao, đầu tiên là phải nhẹ nhàng nha, còn mạnh mẽ là cái ga không ho, hát mà giọng ầm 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 kiểu này là thua rồi, là không có ra được cái chất của cái bài, cái bài người ta nhạc tình cảm muốn chết, hát cho to, hát nhạc rock à, nhạc rap à. Ok, nhẹ nhàng tình cảm rồi sau đó là chúng ta hát hết vô nhiều một chút xíu, sử dụng cộng hưởng trên khoảng vang cao để cho làm cho giọng nó ấm hơn, nó xốp hơn, rồi bằng hơi thở, và sau đó là đưa tình cảm vô nức nở. Bây giờ mới là mình xử lý một tình cảm nức nở vào trong bài nha, mọi người hát theo, mọi người xem, mọi người cảm nhận để mọi người có thể là bắt chước được gì thì cứ bắt chước. Ok, action vô. Lặp lại lần hai nào, hai ba, mình đã từng hứa đi qua hết bao thăng trầm, cho dẫu mai này về đâu vẫn luôn còn nhau, nào đâu ai biết sớm cách chia lìa, nào đâu ai biết sớm vỡ tan tành, nhét từng mảnh vỡ ghép vào vali, xếp vào vali. Ok, làm lại câu này nha, câu này nó biến tấu một chút xíu để cho cái bài nó có sự mới mẻ mà. Bài này hứa kim tiền đầu tư cho gà cưng ha. Đầu tư giai điệu ca từ phá cách đằng sau nè, mình đã từng hứa đi qua hết bao thăng trầm, cho dẫu mai này về đâu nước nở đâu vẫn luôn còn nhau, nào đâu ai biết sớm cách chia lìa, nào đâu ai biết sớm vỡ tan tành, nhặt từng mảnh vỡ xếp vào vali. Ok, nào đâu này là cái câu này, nào đâu ai biết sớm cách chia lìa. Ok nha, lại câu này nha,
Nào đâu ai biết sớm cách chia lìa. Đó, sử dụng khoảng vàng phía trên. Chứ đừng sớm cách là dùng giọng cổ là thua nha. Sớm cách, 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 cách. Đó, nhẹ nhàng. Nào đâu ai biết sớm cách chia lìa. Nào đâu ai biết sớm vỡ tan tành. Nhặt từng mảnh vỡ xếp vào vali. Đó, nghe tình cảm, nghe mùi mùi đúng không? Tiếp tục nha. Điểm giờ vô cái phần cứ càng yêu nè. 2, 3. Cứ càng yêu. Đó, nức nở. Cứ càng yêu. Cứ càng đau. Sến không? Nghe nó sến sến. Nó sức mướt đúng không? Hát nhạc tình cảm mà nó phải buồn, phải sức mướt một chút xíu. Ok nha. Thả lại nè. Cứ càng yêu. Cứ càng đau. Rồi lại muốn đi thật nhiều. Sức mướt thế ha. Tokyo, Tokyo. Đó, nhẹ nhàng. Để mà vận dụng được cái hơi thở, cái head voice nó tốt. Đừng cưỡng âm, đừng làm cho nó trở nên nặng nề quá. Tokyo hay Seoul, Paris hay New York. Đi càng xa có thể phá cách kiểu đó nha, mình làm một lần nữa nè. Tokyo hay Seoul, Paris hay New York, đi đi càng xa càng không thấy quen. Đúng không? Hoặc là đi càng xa càng không thấy quen. Mình feel chút xíu đó, các bạn có thể một cách nữa là đi càng xa. Được, muốn phá sao phá, miễn làm sao cảm thấy mình thấy nó khác biệt một chút xíu với cái bài cũ. Đừng có giống quá nha, giống quá thì nó không còn là mình nữa. Mình cover thì cũng phải có chất của mình ở trong đó, ok, và cũng phải có cái tính cách của mình ở trong đó. Tiếp tục nha. Điệp khúc nè. Đâu feel quá cái quên lời luôn, à, quên giai điệu luôn. Cầm tấm vé trên tay, cầm tấm vé trên tay, em bay đến nơi xa. Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta. Phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu. Để trái tim em bình yên như ngày đầu tiên. Các bạn thấy mình xử lý những cái nốt cao không? Mình cứ để gió, để head voice á, thoải mái để cho nó có một cái sự tình cảm, một cái sự lưu luyến trong đó. Nôm na, nó gọi là kỹ thuật hát tự nhiên. Ok? Hát tự nhiên, không cưỡng cầu, không cưỡng chế nó, để nó tự nhiên. Và nó là hay nhất, ok. Mình lại hát lại nha. Cầm tấm vé trên tay, em bay đến nơi xa. Sài Gòn đau lòng quá, quá. Quá, chứ về quá, nó cảm thấy nặng nề lắm. Thấy như vậy nó cảm thấy nó lưu luyến hơn à. Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta. Đó, lại nha. Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta. Phải đi xa đến đâu, đó, đến đâu, đến đâu. Đó, một giọng gió rất thoải mái luôn. Phải đi xa đến đâu, thời gian quen mất bao lâu. Để trái tim em bình yên như ngày đầu tiên. Thoải mái tình cảm xử lý. À, ok. Rồi, bây giờ qua cái khúc mà riff nè. Đó, ai bao vô tiên. Hôm nay nè, khó nè. Ngày tôi chưa từng biết tôi sẽ yêu em nhiều như thế này. Để rồi khi cánh xa tim này nát ra, ngày người chưa đến mang theo giấc mơ, rồi lại bỏ rơi lúc tôi đang chờ. Chờ người đến dịu xa tôi. Ok, khúc này sẽ hát như thế này nha. Khó nha, khúc này khó hát.
Các bạn cố gắng nghe nha, mình cũng mới tập đây ha. Dạ. Ngày tôi chưa từng biết. Đừng có quá gồng nha, vẫn nhẹ nhàng để hát cái âm khoảng âm thanh trên cao. Nhưng mà nhiều cảm xúc hơn, cao trào hơn. Ngày tôi chưa từng biết tôi sẽ yêu em nhiều như thế này. Để rồi khi cách xa tim này đã xa, người chưa đến mang theo giấc mơ, rồi lại bỏ rơi lúc tôi đang chờ. Chờ người đến rêu xa tổn thương tôi đã từng. Rồi một lần nữa nha, mình hát chậm lại nè. Ngày tôi chưa từng biết tôi sẽ, đó nhẹ nhàng để chuyển gió lên, tôi sẽ yêu em nhiều, đó nhẹ nhàng á, từ từ các bạn thấy cái sự khéo léo trong cái cách xử lý này. Ngày tôi chưa từng biết tôi sẽ yêu em, đó từ gió chuyển qua thiệt nè, tôi sẽ yêu em nhiều như thế này. Để rồi khi cách, rồi cái này sử dụng khoảng quanh trên mỗi chữ cách nè. Để rồi khi cách xa tim này nó xa, đó sử dụng khoảng quanh trên cao đó các bạn, nó tự nhiên lắm. Chữ cái âm thanh, cái con chữ nào nó ra sao là nó nhảy vô đó à, chứ không phải gọi là mình cưỡng cầu, mình ép nó phải như vậy, đúng không? Thì nó mất cái sự tự nhiên, là cuối cùng học kỹ thuật mà làm cho cái giọng mình mất tự nhiên là coi như là nó gọi là một loại kỹ thuật, mà kỹ thuật học chưa tới á các bạn. Cuối cùng, đỉnh cao của kỹ thuật nó cũng sẽ quay về giúp bạn có một giọng hát tự nhiên và tốt hơn. Bạn có thể hát lên cao thoải mái hơn, xuống thấp thoải mái hơn, âm lượng và sự ổn định của giọng hát thoải mái hơn, nhưng nó vẫn quay về cái sự bản năng tự nhiên nhất của mình, thì nó là cái hay nhất của kỹ thuật. Nó gọi là kỹ thuật học tới nơi tới chốn. Ok nha. Ngươi đại một nữa nè. Hai mình hát chậm cho bạn xem. Ngày tôi chưa từng biết tôi sẽ yêu em nhiều hơn thế này. Để rồi khi cách xa tim này nó xa nát là phải như vậy. Ngày người chưa đến mang theo giấc mơ rồi lại bỏ rơi lúc tôi đang chờ. Chờ người đến rêu xa tổn thương tôi đã từng. C4 đó, cái chữ đó mình treo đó, thấy không các bạn, thấy mình treo không? Nó tự nhiên thôi, chứ mình không có cố tình nó treo nữa. Tại vì tới đó cảm xúc nó cần như vậy, giọng hát âm thanh nó cần vậy. Thì đó, cái hay của sự giọng hát tự nhiên nó là như vậy. Đó, ok. Rồi quay lại. Cầm tấm vé trên tay, em bay đến nơi này, bay đến nơi xa. Sài Gòn đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta. Phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu, để trái tim em bình yên như ngày đầu tiên. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Thế nào, các bạn thấy thế nào? Hãy tập luyện, hãy xem tới xem lui để mình có thể có được những cái kiến thức hoặc là một cái góc nhìn về một kỹ thuật giọng hát mà giúp cho các bạn có thể hát hay hơn ca khúc Sài Gòn đau lòng quá của Hứa Kim Tuyên và trình bày Hoàng Nguyên, và có thể là hát hay những ca khúc khác nữa. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn sẽ có những phút giây hạnh phúc bên ca hát. Ok, bye bye. Cảm ơn mọi người đã xem video. Nhớ đăng ký và like kênh của mình nhé.